Xin chào cả nhà đến với kênh Huy Mai Bangkok. Đây là bộ phim ca nhạc đầu tiên trên kênh của mình. Sau gần 1.200 video thì đây là cái đầu tiên về phim ca nhạc. Đây là bộ phim mang tên Cậu bé bán thịt mỡ nướng. Đó, những miếng thịt mỡ nè, nhưng mà nướng lên Huy. Ngoài ra là còn rất là nhiều món nướng khác. Cậu bé bán thịt mỡ nướng là tôi đó. Nhưng mà tôi luôn có một ước mơ được trở thành một người ca sĩ, dù chỉ là một số phận nhỏ nhoi trong cuộc đời này. Tôi có một việc làm là bán thịt đồ nướng cho người ta vào ban đêm, tới sáng sớm mới được về nhà. Nhưng tôi luôn hạnh phúc và luôn yêu đời, tích cực với công việc của mình, với rất nhiều loại mắm. Ngày nào tôi cũng hửi và tôi quen luôn mùi mắm. Rất nhiều loại mắm, từ mắm cà, mắm có con cá, mắm đủ loại mắm hết, và đồ nướng khói. Nhưng mà tôi quen với công việc của mình và tôi rất là hạnh phúc với cuộc sống của mình và luôn thấy mình may mắn. Ở đây có rất nhiều loại nè, chicken liver, chicken heart, trái tim của con gà, hủ chai cay là tiếng Thái Lan á mọi người. Có rất là nhiều. Ở đây có cả tiếng Anh, tiếng Thái. Cả nhà có thể đọc và lựa cho cậu bé bán thịt mỡ nướng. Nếu cả nhà đến Thái Lan có ủng hộ tôi không? Nhưng tôi không cần cả nhà ủng hộ tôi. Nếu cả nhà không đến được thì cả nhà chỉ cần ủng hộ bằng cách xem những bài hát sau đây của tôi. Khi tôi nằm mơ, tôi sẽ có thể hát được với những âm thanh, âm nhạc, micro. Mặc dù tôi phục vụ khách hàng bưng ra, người ta không vừa ý, nhưng mà người ta nói tôi đi lui lại cho người ta coi đi. Tôi đổi món đi, xong rồi tôi đổi lại cho người ta. Rồi tôi cũng lại hát. Và bây giờ tôi sẽ cho cả nhà xem những cái tác phẩm của tôi trong tưởng tượng nè. Bắt đầu thôi, đừng bỏ qua quảng cáo. Giúp tôi nha, mà nhớ để 50% âm lượng nha cả nhà, chứ đừng có để âm lượng im re. Rồi ví dụ mấy cô có để ở dưới nhà bếp cái tivi ở trên để nghe con hát thì cũng bật 50%. Yeah, và tôi là cậu bé bán thịt mỡ nướng đây cả nhà ơi. Tôi đã đi làm về rồi, quán thịt nướng của tôi ở dưới kia và tôi ở trọ trên đây. Tôi rất là đam mê ca nhạc, cho nên là tối là tôi đi làm về là tôi, thiệt ra trời tối tôi ngắm những cái ánh sao đèn này nè, tôi tập hát và tôi tưởng tượng hát rất là nhiều. Nhưng mà nãy giờ là tôi tự tập, và bây giờ tôi chia sẻ với mọi người là tôi tập nãy giờ là được những gì nha. Bây giờ tôi hát trước một bài hát mà tôi rất yêu thích, đó là bài Em. Tôi hát nghe cả nhà. Mắc cỡ quá. 1, 2, 3, vô. Xóa hết bao nhiêu nỗi niềm, xóa hết bao nhiêu buồn phiền đêm quạnh hiu, dường như chỉ còn anh. Sao dở vậy ta? Trời ơi, không có âm thanh, không có ánh sáng, chỉ có những cái ánh đèn này thôi. Tôi phải tưởng tượng hát làm sao mà có nhạc, có phong cảnh đẹp, có biển, núi, rừng, thật là nhiều đất nước cho cả nhà xem nha. Tôi ước gì bây giờ mà tôi bước qua cánh cửa này, tôi hát, xong rồi tôi sẽ dẫn cả nhà đi theo tôi trong một bộ phim ca nhạc, đi khắp đất nước, khắp thế giới, như là đất nước Indonesia nè, đất nước Hàn Quốc nè, đất nước Thái Lan nè, có đảo Koh Lipe giống như là Maldives ở Ấn Độ Dương hay sao, nói chung là thuộc Ấn Độ nhưng mà nó tách ra hay là gì ấy, tôi nhớ không biết có lầm không ta. Xong rồi ở nước nào nữa ta, để tôi tự tưởng tượng ra. Nói chung tôi bước qua cánh cửa này tôi hát nha. Bây giờ tôi hát lại sao cho nó hay, có nhạc nhiếc đi nha, mới hát thấy dở quá. Tôi bước qua nè, tôi vừa hát tôi vừa bước qua biển nha. Hát lại nè. Xóa hết bao nhiêu nỗi niềm, xóa hết bao nhiêu buồn phiền đêm quạnh hiu, dường như chỉ còn ai. Xóa hết trong anh từng lời nói.
quán giá lạnh. Em vội đi chỉ vì tình yêu anh trao, không thể hơn những gì em đã ước mơ. Chẳng lẽ em không thể nhìn vào đôi mắt này để biết anh yêu em nhiều lắm. Biết anh không thể biết anh vẫn còn, còn yêu em như tình yêu lúc xưa anh đã đến. Đêm thật dài lặng cầm bao nỗi nhớ vơi đầy. Phải làm sao khi tình yêu mình còn đậm sâu? Hãy tôi yên lặng, hãy cho anh được được ôm em trong bao ấm áp khi đêm về. Anh trở về và ta yêu mãi yêu thôi. Anh sẽ không để em phải khóc người hơn. Em đã ước mơ, chẳng lẽ em không thể nhìn vào đôi mắt này để biết anh yêu em nhiều lắm. Biết anh không thể biết anh vẫn còn, còn yêu em như tình yêu lúc xưa anh đã đến. Đêm thật dài lặng cầm bao nỗi nhớ vơi đầy. Phải làm sao khi tình yêu mình còn đậm sâu? Tôi yên lặng, hãy cho anh được được ôm em trong bao ấm áp khi đêm về. Anh trở về và ta yêu mãi yêu thôi. Anh sẽ không để em phải khóc người hơn. Biết anh không thể biết anh vẫn còn, còn yêu em như tình yêu lúc xưa anh đã đến. Đêm thật dài lặng cầm bao nỗi nhớ vơi đầy. Phải làm sao khi tình yêu mình còn đậm sâu? Hãy tôi yên lặng, hãy cho anh được được ôm em trong bao ấm áp khi đêm về. Anh trở về và ta yêu mãi yêu thôi. Anh sẽ không để em phải khóc người hơn. Bao nhiêu gió thời tối tăm lúc hoang dã, sáng sơ như kiếp hoa lá. Tình yêu hồng hoang thuở xa, tình đến như những dòng tố ùa tới cho thác nghiêng lũ, cuốn đi muôn nỗi thương nhớ. Tình thu lẻ loi ngẩn ngơ, tình cũ sương sương thương tiếc. Lắng nghe tình xa rồi quên, tình mới tha thức khao khát đắm say tìm đến. Ta níu tay kéo mộng mơ tình yêu đã đến với ta. Ta trôi ta với tình xa, tình yêu đã đến với ta. Ta biết ta sẽ chung gió tình vừa mới đến với ta để ta đắm say rồi đi. Tình đến như sông đêm tối, biển vắng lẻ loi trăng mới. Ánh trăng như mắt ma quái nhìn ta một đêm ta tới. Tình đến như nắng trên cát, làm cháy thêm những cơn khát. Khát yêu đương khát một mắt, làn môi ngổn ngạt tình hoang. Tình cũ dưng dưng thương tiếc, lắng nghe tình xa rồi quên. Tình mới thao thức khao khát đắm say tìm đến. Ta níu tay kéo mộng mơ tình yêu đã đến với ta. Ta trôi ta với tình xa, tình yêu đã đến với ta.
ta biết ta sẽ chua xót tình vừa mới đến với ta để ta đắm say rồi đi. Khi thôn giữ cắn cho tàn nát câu hứa, tình yêu dở sang nghìn thu, tình đến như tiếng run rê lạ lướt xu tiên dương thế. Hãy yêu cho hết ơn nghĩa, tình đây còn qua tình kia, tình cũ sương sương thương tiếc lắng nghe, tình xa dù quên, tình mới tha thức khao khát đắm say tìm đến. Ta níu tay kéo mộng mơ tình yêu đã đến với ta, ta trói ta với tình xa tình yêu đã đến với ta. Ta biết ta sẽ chung gió tình vừa mới đến với ta để ta đắm say rồi đi. Ta níu tay kéo mộng mơ tình yêu đã đến với ta, ta trói ta với tình xa tình yêu đã đến với ta. Ta biết ta sẽ chung gió tình vừa mới đến với ta để ta đắm say rồi đi. Nay sắp hết đêm vui rồi, đi về đâu hỡi đêm của anh. Qua đêm nay đã chẳng có em bên mình, trôi vào đêm của riêng mình anh. Một nụ hôn đã đánh rơi, không thể muốn cũng không thể xin, còn vô dài biết đâu mà tìm thấy. Một lần ta bỗng nhớ nhau, quay về đây hỡi đêm ngày xưa. Ôi cô đơn, hãy cho tôi lại tìm hiểu, xin nhân gian hãy cho tôi được khát nào. Những ánh sáng nơi trên cao làm sao thấu tim anh ngày này. Em thì vẫn sáng ngút ngàn, có chút gió bay qua đây làm sao thấy em yêu lúc này. Qua đêm nay giấc mơ chỉ còn giấc mơ, qua đêm nay với anh mãi là giấc mơ. Đã sắp phải xa nhau rồi, ôi tình yêu của anh ngày xưa. Em nơi đâu có thấy anh đang nơi này, đã lìa xa mãi xa thật sao. Vì sao ta đã cách ngăn, không thể đến với nhau lần nữa. Còn cô buồn chỉ anh một mình anh. Một lần ta bỗng nhớ nhau, quay về đây hỡi đêm ngày xưa. Ôi cô đơn, hãy cho tôi lại tiếng yêu, xin nhân gian hãy cho tôi được khát. Những ánh sáng nơi trên cao làm sao thấu tim anh ngày này. Em thì vẫn sáng ngút ngàn, có chút gió bay qua đây làm sao thấy em yêu lúc này. Qua đêm nay giấc mơ chỉ còn giấc mơ, qua đêm nay với anh mãi là giấc mơ. Arigato dozo. Cách ngăn không thể đến với nhau lần nữa. Còn buồn chỉ anh một mình anh. Một lần ta bỗng nhớ nhau, quay về đây hỡi đêm ngày xưa. Một cô đơn, hãy cho tôi là tình yêu, xin nhân gian hãy cho tôi được khát khao. Những ánh sáng nơi
nơi trên cao, làm sao khó tìm anh ngày này. Em thì vẫn sáng ngút ngàn, có chút gió bay qua đây, làm sao thấy em yêu lúc này. Qua đêm nay giấc mơ chỉ còn giấc mơ, qua đêm nay với anh mãi là giấc mơ. Trong lòng này hết suy tư. Goodbye, goodbye my love, cha em về yêu thương. Goodbye, goodbye, mong người được sống yên vui. Goodbye, goodbye my love, hãy bên nhau bình yên. Có lẽ em vui, chắc có lẽ em không buồn đâu. Hua, hua, a hua. Đã hết yêu nhau, sao em không nói ra một câu. Hua, hua, a hua, a. Vì tình đã tan rồi, em hãy về với chốn yêu thương. Lời nói hôm nào, xin đừng bận tâm đến em ơi. Chỉ là cơn gió thoáng qua. Goodbye, goodbye, trong lòng này hết suy tư. Goodbye, goodbye my love, cha em về yêu thương. Goodbye, goodbye, mong người được sống yên vui. Goodbye, goodbye my love, hãy bên nhau bình yên. Chỉ còn tình tôi được bình yên khi xa nhau xa nhau. Chỉ là bao cơn đau tôi chỉ miên thôi và đừng lo âu. Goodbye, goodbye, goodbye. Chưa bao nhiêu thương về người hư không về cõi mộng. Yeah. Em giữ lại giấc mơ nhạt nhòa, còn tôi còn mong mọi điều sẽ trôi qua. Không còn buồn đau, không còn xót xa. Em giữ lại giấc mơ nhạt màu, còn tôi còn mong mọi điều sẽ qua mau. Không còn đớn đau và u sầu. Mơ đó hôm qua vẫn nói tiếng yêu đậm sâu. Hua, hua, a hua, a. Biết trách ai đây? Cứ ngờ sẽ bên nhau thật lâu. Hua, hua, a hua, a. Một lần nữa thấy người mang nụ cười vui với ai kia. Rồi chợt nhói trong lòng, tình này chưa hết hay sao? Thôi người về đi nhé người hò. Goodbye, goodbye, trong lòng này hết suy tư. Goodbye, goodbye my love, cha em về yêu thương. Goodbye, goodbye, mong người được sống yên vui. Goodbye, goodbye my love, hãy bên nhau bình yên. Goodbye, goodbye, trong lòng này hết suy tư. Goodbye, goodbye my love, cha em về yêu thương. Goodbye, goodbye, mong người được sống yên vui. Goodbye, goodbye my love, hãy bên nhau bình yên. Khi có người thì thầm nói với cười rằng bạn có nhỏ bé. Họ còn chẳng hay biết gì bạn là người thế nào, tính cách ra làm sao. Wow.
hãy nhìn vào tôi chút nào. Dù sao tôi bé nhỏ, làm sao tôi phải nghĩ. Chẳng cần họ hay biết gì, chỉ cần tôi biết mình sống vui thật là vui. Cười thì chân tôi vốn hồng dài, nhưng tôi bước nhanh thật nhanh không ngừng. Bầu trời xanh của tôi rộng hơn với những niềm vui ngập tràn ước mơ. Cười thì tôi vốn rất bé nhỏ, nhưng tôi vẫn mang ước mơ thật lớn. Dù là bé hạt tiêu vậy thôi, trái tim là chiếc kẹo ngon. Khi có người thì thầm nói với cười rằng bạn có nhỏ bé. Họ còn chẳng hay biết gì bạn là người thế nào, tính cách ra làm sao. Hãy nhìn vào tôi chút nào, dù rằng tôi bé nhỏ, làm sao tôi phải nghĩ. Chẳng cần họ hay biết gì, chỉ cần tôi biết mình sống vui thật là vui. Cười thì chân tôi vốn không dài, nhưng tôi bước nhanh thật nhanh không ngừng. Bầu trời xanh của tôi rộng hơn với những niềm vui ngập tràn ước mơ. Cười thì tôi vốn rất bé nhỏ, nhưng tôi vẫn mang ước mơ thật lớn. Dù là bé hạt tiêu vậy thôi, trái tim là chiếc kẹo ngon. Khen chết cứ cho họ nói thật nhiều, chẳng có gì có thể khiến tôi phải đổi thay. Tôi vẫn cứ hát hết tim này không ngại ngần, vì tôi biết rằng tôi là cô bé hạt tiêu đáng yêu. Từ thì chân tôi vốn hồng dài, nhưng tôi bước nhanh thật nhanh không ngừng. Bầu trời xanh của tôi rộng hơn với những niềm ngập tràn ước mơ. Từ thì tôi vốn rất bé nhỏ, nhưng tôi vẫn mang ước mơ thật lớn. Dù là bé hạt tiêu vậy thôi, trái tim là chiếc kẹo ngon. Và cậu bé hạt tiêu là tôi. Trái tim là chiếc kẹo ngon. Vừa quen nhau đấy, cứ bên nhau dòng chơi và đùa vui cùng gió. Dẫu ngay trong tim anh rộn ràng mỗi khi thấy người, nhưng anh vẫn muốn em hãy chậm chậm thôi. Đừng làm anh thêm bối rối, môi hồng xinh thế kia hãy cho anh vô tư, đừng làm anh lạc. Không gian mênh mông quá, sao mình anh nơi đây chỉ với anh. Em ở nơi đâu? Ở nơi đâu? Người mẫu này lùng quá cho nên thả bánh xanh nữa. Vội vàng thường là sẽ nhanh chóng tàn, vì thế cô bé hãy im lặng nghe. Đừng nói yêu anh trong một giây phút khi ta mới vừa quen biết. Sẽ chẳng tìm em đâu dù cho thế nào, và lúc đó anh chắc sẽ giấu mình chạy trốn em đấy mà. Thì hỡi cô bé đừng gắng kiếm tìm, đừng nói yêu anh vội vàng như thế, anh sẽ vừa không nghe. Em hãy hứa chỉ một lời rằng ta sẽ thế thôi, thời gian sẽ
Đây, Huy vừa mới thay một bộ cái áo thôi, về hành động khác kìa. Chỗ cái này cho nó đẹp, cái chỗ này màu đen đó. Có mấy cái chị tới đây để chụp hình luôn mọi người. Người mẫu, có mấy cơ và nhiều người tới đây để chụp hình. Trong một cái tòa nhà đơn giản thôi nhưng mà mọi người tới đây để chụp hình. Và Huy sẽ chụp tiếp nha. Huy cũng giặt con Kho còn chụp năm. Có người là muốn vô chụp hình, Huy nói là cô vô chụp trước thì tại Huy chụp studio đó. Đã lâu quá. Lo luôn. Ở đây tục là nít chứ này. Tục nít. Sẽ giảm thấp chị. Hả? Sẽ giảm thấp chị. Xì ám sẽ kẹp. Cái tục này là xì ám sẽ kẹp nha mọi người. Đây là tục mày, sáng mày. Đây là một cái tòa nhà mới. Tên là xì ám sẽ kẹp. Tục thôi chạy. Nhiều người tới chụp hình nó hơi nhiều, nhưng người ta trước tại mình chụp cái máy này đẹp lâu luôn. Nè, đó người ta vô chụp. Rất là nhiều người chỉ là một cái bàn đó, một người coi này nhưng mà người ta ngồi đây để người ta chụp. Sáng nay ông trời u sao đẹp lạ, một mình lang thang trên con phố xa, la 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 nhịp nhàng đôi chân hát ca, lắm lúc một mình vẫn thấy vui mà, bỗng dưng xét đầu quánh xuống cái đùng, đầu óc lùng bùng hoảng loạn lung tung, môi cây hồng với cây xinh chắc là người trong mộng, từ sau ánh mắt gặp nhau trái tim bỗng nở cầu vồng nè. Này bé xinh ơi cho anh theo với mình, cùng bên nhau là cả khắp nơi, vu vơ trao nhau nụ cười tươi mới, chỉ cần đơn giản thế thôi, cứ hát cứ ca cứ tung tăng, cứ mộng cứ mơ với nắng vàng, chỉ mong em đừng vội nói yêu, vì anh biết chắc thời gian sẽ chính là câu trả lời. Vội vàng làm chi cô bé, ta mới vừa quen nhau đấy, cứ bên nhau xong chơi và đùa vui cùng gió. Ở trên đây người ta ngồi chơi đơn giản như vậy thôi mà Huy thấy Huy thích, Huy muốn chụp hình đây. Đó, xin coi đây mọi người. Một câu điện năm kìa, đẹp quá trời luôn. Wow, ở đây là MBK của Thái Lan, là mọi người, cái mall MBK. Còn cái trắng trắng đó là cái tòa nhà Art Counter. Cái tòa nhà mà vẽ tranh đồ mọi người lên, nó vòng cung như là đẹp lắm đó. Cái tòa nhà là đó. Còn dưới đó có cái quán cà phê cũng ngon lắm. Em đi khai tán cũng nhiều đồ đẻ lắm á. Còn nhiều học sinh ở trên này quá ho. View nè, view lên đây ngồi ngồi đơn giản. Ô, có cà phê nè. Chú nãy chúng ta thẳng. Anh đó nói là giờ tiểu nó thải tụi anh em đi nè. Giờ mình chụp hình chỗ đây. Cái tòa nhà Mai Hải nó còn kìa mọi người. Đó. Trái tim bỗng nở cầu vồng nè. Này bé xinh ơi cho anh theo với mình, cùng bên nhau là cả khắp nơi, vu vơ trao nhau nụ cười tươi mới, chỉ cần đơn giản thế thôi, cứ hát cứ ca cứ tươi. Anh nói là chỗ đây là robot lab nè, làm robot xong rồi cho mấy học sinh học, rồi trên đây mấy học sinh đi học về nè, ngồi trên đây là ngồi đó. Làm chi cô bé, ta mới vừa quen nhau đấy, cứ bên nhau xong chơi và đùa vui cùng gió. Dẫu ngày trong tim anh rộn ràng mỗi khi thấy người, nhưng anh vẫn muốn em hãy chậm chậm thôi. Đừng làm anh thêm bối rối, môi hồng xinh thế kia, hãy cho anh vô tư đừng làm anh lạc lối. Những yêu thương vội vàng thường là sẽ nhanh chóng tàn, vì thế cô bé hãy im lặng nghe. Đừng nói yêu anh trong một giây phút khi ta mới vừa quen biết, sẽ chắc tin em đâu dù cho thế nào, và lúc đó anh chắc sẽ giấu mình chạy trốn em đấy mà. Thì hỡi cô bé đừng gắng kiếm tìm, đừng nói yêu anh vội vàng như thế, anh sẽ vừa không nghe. Em hãy hứa chỉ một lời rằng ta sẽ thế thôi, thời gian sẽ chính là câu trả lời. Đừng nói yêu anh trong một giây phút khi ta mới vừa quen biết, sẽ chẳng tin em đã dù cho thế nào, và lúc đó anh chắc sẽ do mình chạy trốn em đấy mà. Thì hơi cô bé đừng ngang kim tiêu.
tin được gặp em. Em xinh như cô tiên, một cảm giác từ bên trong cho tim anh xôn xao, làm sao anh được làm quen. Thân anh chưa lo xong thì làm sao gan đau đến bên em có tìm giờ. Em ơi nơi đã xa anh xưa nay chưa thấy bóng dáng em. Sao em đi nhanh anh đi xe ba đến không tới phòng nhanh. Thế nên là chắc không thể mơ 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 về. Người yêu ơi em là ai, can I be your boyfriend. Tuy rằng anh không đẹp trai nhưng mà anh có trái tim và anh ngoan hiền. Không lẽ là chơi bời về khuya, anh sẽ không làm em phải lo. Người yêu ơi anh thầm mong, can you be my baby. Anh sẽ yêu chỉ mình em cho dù mây nắng với mưa. Forever you, forever love with you. Sẽ yêu chỉ riêng mình em. Girl. Trong lòng mong rằng em sẽ không nhìn anh như thằng điên. Hát một bài, anh sẽ tặng em một bài. Mà sao, mỗi anh sao không nói nên lời. Mỗi anh dù không thành lời, nhưng tim anh yêu em thật lòng. Anh ấy tuy không nhà giàu, nhưng luôn lo cho ngon làm việc. Sẽ tặng em một mái nhà ấm, tình thương thật xinh. Anh xin đời với em. Người yêu ơi, em là ai? Can I be your boyfriend? Tuy rằng anh không đẹp trai, nhưng mà anh có trái tim và anh ngoan hiền. Người yêu ơi anh thầm mong, can you be my baby. Anh sẽ yêu chỉ mình em cho dù mây nắng với mưa. Forever you, forever love with you. Sẽ yêu chỉ riêng mình em. Trời từ xa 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 thấy em cười nhìn anh. Là bước đến gần, ôm đôi môi tươi cười và nói với anh, em sẽ cho anh làm quen. Quá bất ngờ, anh như là đang mơ. Người yêu ơi em là ai, can I be your boyfriend. Tuy rằng anh không đẹp trai nhưng mà anh có trái tim và anh ngoan hiền. Không lẽ là chơi bời về khuya, sẽ không làm em phải lo. Người yêu ơi anh thầm mong, can you be my baby. Anh sẽ yêu chỉ mình em cho dù mây nắng với mưa. Forever you, forever love with you. Sẽ yêu chỉ riêng mình em. Tới giờ anh phải chạy xe cho ba của anh. Vậy đi ha, bữa khác mình gặp lại nha. Bye bye. Về mày.